Nhà số 81, phố Triều Nội, thành Bắc Kinh là một trong những địa điểm ma ám nổi tiếng ở Trung Quốc. Ngôi nhà hoang tàn này từ lâu đã chiếm vị trí đầu tiên trong group 4 ngôi nhà có hung khí nặng nề nhất châu Á, với tên gọi là Đông Phương đệ nhất nhà ma. Nghiên cứu một chút về lịch sử nhà số 81, phố Triều Nội, chúng ta sẽ thấy hoàn cảnh xây dựng ban đầu của nó rất bình thường. Năm 1910, Hoàng đế nhà Thanh đã cho phép người Anh xây dựng ngôi nhà. Sau khi hoàn thành một phần, nó là nơi tụ họp của các nhà truyền giáo châu Âu. Thời gian sau, người Mỹ biến ngôi nhà thành trường ngôn ngữ Hoa Bắc Hiệp, với chức năng là một trung tâm thực hành ngôn ngữ và lưu trú. Xây cùng năm với ngôi nhà 81, phố Triều Nội, còn có giáo đường Vương Phủ Tỉnh. Những năm 1930, tình hình xã hội Trung Quốc vô cùng hỗn loạn. Kinh tế Mỹ, Anh cũng lâm vào khủng hoảng, nên việc xây dựng hoàn thiện ngôi nhà số 81, phố Triều Nội bị đình lại do thiếu kinh phí. Năm sau, người ta thấy ngôi nhà đổi tên thành Học viện California, nơi đào tạo nhiều nhà ngoại giao, học giả và thương nhân. Một trong số đó là chuyên gia các vấn đề Trung Quốc người Mỹ, có tên là Fairbanks, đã từng theo học ngôn ngữ tại Học viện California này vào những năm 1932. Bên cạnh xuất xứ được nhiều người công nhận trên, còn có một số giả thuyết ly kỳ hơn về nguồn gốc ngôi nhà số 81, phố Triều Nội, như cho rằng đây từng là một bệnh xá, kiêm giáo đường, do người Hà Lan xây. Thậm chí, có tài liệu còn viết, ngôi nhà là nhà hộ sinh dành cho các phu nhân Anh Quốc, sau đó thì trở thành nhà riêng của một gia đình quân Việt Nhật. Thật ra, khi nhà nước Trung Quốc mới được thành lập, ngôi nhà đã từng bị chính phủ Trung Quốc trưng dụng. Đến những năm 80, nó trở thành phòng làm việc của một đơn vị trực thuộc văn phòng Sở Nội vụ thành phố Bắc Kinh. Trong cuộc cách mạng văn hóa vào cuối những năm 1960, ngôi nhà đã bị Hồng vệ binh chiếm đóng. Tuy vậy, họ chỉ ở lại một thời gian rất ngắn. Điều này trong giai đoạn đó khá bất thường, nên đã khiến những lời đồn thổi về ma ám càng có thêm căn cứ. Những năm 1990, chính phủ Trung Quốc giao quyền sở hữu nhà số 81, phố Triều Nội, cho Giáo hội Công giáo thành phố Bắc Kinh, giấy chứng nhận quyền sở hữu đất có số 00044, một con số khá kiêng kỵ với người Trung Quốc. Khi đó, ngôi nhà gồm 188 phòng, với tổng diện tích xây dựng là 2.925,7 m². Nhà số 81, phố Triều Nội là một công trình bằng gạch được xây theo lối kiến trúc Baroque của Pháp. Đến tháng 3 năm 2016, ngôi nhà được khôi phục và được mở để cho thuê vào năm 2017. Theo ước tính, giá thuê tòa nhà vào khoảng 10 triệu nhân dân tệ mỗi năm, khoảng 36 tỷ đồng Việt Nam theo thời giá hiện nay. Những câu chuyện rùng rợn xoay quanh ngôi nhà. Trong vô số những lời đồn có 3 câu chuyện được mọi người truyền tai nhau nhiều nhất, và luôn gây ra cảm giác khiếp sợ cho người kể lẫn người nghe. Đầu tiên là câu chuyện về cái chết của người được cho là vợ hoặc người tình của một sĩ quan trong quân đội Quốc dân Đảng. Ông này, khi bỏ trốn sang Đài Loan, đã bỏ người phụ nữ của mình lại Trung Quốc đại lục. Quá tuyệt vọng, người phụ nữ nọ đã treo cổ tự vẫn. Một số người thì cho rằng cô ta chết không phải do kết cục của cuộc chiến mà do phẫn uất vì bị người tình bỏ rơi trong căn nhà này. Sau cái chết của người phụ nữ, ngôi nhà số 81, phố Triều Nội thường xuyên xuất hiện những hiện tượng kỳ lạ. Mỗi đêm có mưa rông, hay vào những ngày trăng tròn, mọi người xung quanh hay nghe được tiếng khóc rất thảm thiết, thậm chí còn có tiếng chai lọ liên tục bị ném vỡ, vọng ra sau những khung cửa đóng kín của ngôi nhà. Tin đồn về hồn ma trong ngôi nhà số 81, phố Triều Nội lan nhanh. Tổng giáo phận đã phải lên tiếng phủ nhận, cho biết không có ghi chép nào cho thấy một sĩ quan Quốc dân Đảng sống tại căn nhà này. Dù vậy, người dân địa phương vẫn truyền tai nhau việc họ thường xuyên nghe thấy tiếng la hét và những tiếng động trong ngôi nhà. Cứ thế, câu chuyện ngôi nhà bị ám càng lúc càng được thêm thắt ly kỳ. Câu chuyện thứ hai kể về sự mất tích bí ẩn của các công nhân xây dựng trong tòa nhà này. Mọi việc bắt đầu bằng sự biến mất của 3 công nhân xây dựng vào năm 2001. Thời gian đó, ngôi nhà số 81, phố Triều Nội bị bỏ hoang và chính phủ đã cho người trùng tu lại. Vào một đêm mùa hè, một số công nhân tại công trường đó đã uống quá nhiều nên đi xuống tầng hầm căn hộ để tìm chỗ đi vệ sinh. Tại đây, họ bất ngờ nhìn thấy một nơi bí mật, được bịt kín bằng gạch cũ. Vì tò mò, họ quyết định vào xem bên trong có gì và không bao giờ còn trở ra nữa. Câu chuyện nhuốm màu sắc hoang đường đó không có chứng cứ rõ ràng, nhưng vẫn khiến không ít người bán tín bán nghi. Cũng tương tự như câu chuyện đầu tiên, lần này, tin đồn lan nhanh không cách gì ngăn được. Câu chuyện thứ 3 lại đề cập đến một hiện tượng huyền bí gắn với ngôi nhà số 81, phố Triều Nội. Theo đó, bất cứ ai đi bộ qua khu vực có ngôi nhà đều cảm thấy khó chịu hoặc sợ hãi trong lòng. Người ta còn nói rằng vào mùa hè, lối vào căn nhà này lúc nào cũng lạnh lẽo hơn so với ngôi nhà hiện đại nằm cách đó chỉ 20 mét. Rất nhiều người muốn xác minh những tin đồn trên, đã tìm đến cảnh sát Bắc Kinh để tìm hiểu sự thật. Tuy nhiên, đại diện Sở Cảnh sát Đông Thành là một quan chức, có tên Thẩm Chấn Vũ, một mực phủ nhận mọi câu chuyện. Theo ông này, không có bất cứ hồ sơ nào về việc những thợ xây mất tích, hay có người treo cổ chết trong nhà. Năm 2014, sự nổi tiếng của ngôi nhà vươn ra khỏi biên giới Trung Quốc,
khi nơi này trở thành bối cảnh chính trong bộ phim Ngôi nhà 81 kinh thành do Lâm Tâm Như đóng chính. Dù câu chuyện hư cấu, nhưng bộ phim vẫn được đánh giá là đã tham khảo các truyền thuyết liên quan đến nhà số 81, phố Triều Nội. Nhờ vậy, bộ phim đã trở thành một trong những bom tấn phòng vé năm đó. Với tuổi đời hơn 100 năm, và gần 80 năm chết danh là ngôi nhà ma ám, nhà số 81, phố Triều Nội đến tận bây giờ vẫn khó cho thuê. Những tin đồn và truyền thuyết được dựng lên ngày một nhiều, khiến trước năm 2015 ngôi nhà vẫn là nhà hoang, dù nằm ở khu vực sầm uất. Năm 2016, ngôi nhà này chính thức đóng cửa và bắt đầu sửa chữa. Chính phủ dự kiến sẽ xây dựng thành một nơi tham quan du lịch. Vài hình ảnh sửa chữa xong cho thấy các căn phòng đã có được dáng vẻ tươi sáng và hiện đại. Không ai biết trước được điều gì xảy ra trong những tháng ngày sau này của nhà số 81, phố Triều Nội, thành Bắc Kinh. Hiện tại, tin tức về ngôi nhà cũng không còn được cập nhật nhiều, nên xem ra bức màn bí ẩn phủ bóng lên nó vẫn còn giữ hầu như nguyên vẹn. Sau đây, để có thêm một góc nhìn, chúng ta hãy thử nghe vài đoạn ghi chép của một tác giả phương Tây khi đi khám phá ngôi nhà số 81, phố Triều Nội, vào giai đoạn nó chuẩn bị được sửa chữa lại, khoảng hạ tuần tháng 11 năm 2015. Tôi giơ tay lên, tôi hoàn toàn là một người đam mê khám phá đô thị, và tệ hơn khi nói đến những điều huyền bí. Nếu có thể kết hợp cả hai lại với nhau thì đó chắc chắn là những ngày hạnh phúc. Một ly cocktail đậm đặc của những cảm xúc nguyên thủy được nén lại trong vài giờ là những gì bạn nhận được. Tôi có định tìm nó không? Tôi có định vào trong không? Liệu tôi có bị đuổi ra ngoài không? Điều gì đang chờ đợi ở bên trong? Sự phấn khích, kỳ vọng, sợ hãi và dòng adrenaline ổn định theo sau sẽ khiến các giác quan của bạn được điều chỉnh, vượt xa các thông số hoạt động bình thường của chúng. Ồ, và bạn sẽ cảm thấy trẻ lại ngay lập tức. Không có gì tốt hơn, hay thú vị hơn việc thực hiện một cuộc điều tra huyền bí. Khi chúng ta ngồi trong bóng tối, lắng nghe, và tự hỏi điều gì sắp xảy ra, thì trong khoảnh khắc đó, cuối cùng chúng ta chỉ có một mình. Chúng ta không nghĩ về công việc, ông chủ hay cách thanh toán hóa đơn tiếp theo. Tất cả những thứ đó ngay lập tức biến mất, từ thời điểm bạn bắt đầu nghiên cứu một địa điểm mới, cho đến việc đi ra ngoài, tìm kiếm và khám phá, bạn đang đi trên con đường mà hầu hết mọi người không chọn đi. Mỗi bước là một bước đi vào cái chưa biết, hoàn toàn trái ngược với những gì chúng ta làm trong cuộc sống hàng ngày. Ở Anh, tôi thường dành cả buổi tối trong bệnh viện tâm thần bỏ hoang ở địa phương cho đến khi nó bị phá bỏ. Trải qua chuyện đó, tôi nhận ra rằng thật hiếm khi có một nơi như thế ở nơi chúng ta sống, để có thể khám phá thường xuyên, để trở nên thân thiết với những ngóc ngách ọp ẹp, lớp sơn bong tróc, những cầu thang nguy hiểm, những phòng giam có đệm và tất nhiên đó là những linh hồn. Nhà số 81 là một huyền thoại ở Bắc Kinh, câu chuyện về nó đã được ghi chép rất nhiều, và thường được cho là tòa nhà ma ám nhất thành phố. Do đó, để có thể chạm tay trực tiếp vào nó là một điều may mắn ngoài sức tưởng tượng đối với tôi. Các cánh cổng mở rộng, và nền gạch đỏ nhạt của nhà số 81 được bao phủ một phần bởi cây thường xuân, và dương xì xanh dày, với sức hấp dẫn thẩm mỹ không thể phủ nhận. Ngoài ra, còn có một tòa nhà cao thứ hai trong tình trạng đổ nát, tồi tệ hơn, với một tòa tháp ở trên cùng, phía góc gần nhất. Không gian xung quanh đã được biến thành một bãi đậu xe, mặc dù xét về tổng thể, thì nó có vẻ khá yên tĩnh. Ngoài tiếng ồn ào liên tục của xe cộ từ đường chính, nơi đây rất tĩnh lặng. Thật không may, cửa trước rõ ràng đã bị khóa. Chết tiệt, nhưng một sợi dây xích và ổ khóa cỗ dì xét lớn làm sao cản được tôi. Phải nói rằng nếu muốn có một ngôi nhà trong phim kinh dị, thì đây chắc chắn là nơi lý tưởng. Mái hiên có cột đá phủ một nửa cây thường xuân, và những bậc thang nặng nề dẫn lên cánh cửa đôi bạc màu mưa nắng, khiến những kẻ mạo hiểm nhất cũng trở nên cảnh giác. Đi vòng ra phía sau, tôi phát hiện ra một điều tuyệt vời. Có một cửa sổ chưa được đóng kín và trò chơi vẫn đang diễn ra. Không có thời gian để suy nghĩ, phản ứng đầu tiên của tôi là đi càng nhanh càng tốt, và rồi đột nhiên, tôi thấy mình ở bên trong nhà số 81. Ván sàn bị vỡ và thạch cao nứt rơi ra để lộ phần xây bị hư hỏng. Tầng trệt có cảm giác bị bịt kín, khi các cửa sổ bị đóng. Mọi dấu vết của thế giới bên ngoài bỗng chốc mất hút, kể cả ánh sáng, và âm thanh. Bạn chìm vào một không gian khác biệt, những bức tường biến mất trong bóng tối, những căn phòng, và những hốc tường của hư vô, như thể bạn có thể bị nơi này nuốt chửng, nếu nán lại quá lâu. Ở tầng trên, cảm giác bớt u ám hơn nhiều, mở ra những khu vực được ngăn cách rộng rãi với những chiếc xà nặng nề phía trên. Một làn gió nhẹ lướt qua tấm rèm lưới cũ, là chuyển động duy nhất trong toàn bộ tòa nhà. Ánh nắng mùa thu xuyên qua những tán lá che phủ, chiếu vào một vài khung cửa sổ. Tôi phải nói rằng tôi đã từng đến một số địa điểm đáng sợ, nhưng nhà số 81 chắc chắn không phải là một trong số đó. Tôi đã mang theo nhiều thiết bị huyền bí khác nhau, nhưng hoàn toàn không thu được gì trên đó. Thật lạ là nó đem lại cảm giác trống rỗng. Chẳng lẽ một thứ có mối liên hệ chặt chẽ với quá khứ như vậy, lại có thể hoàn toàn chẳng có gì. Ở tầng dưới, ngay cả tầng hầm cũng có cảm giác tĩnh lặng. Điều duy nhất gây ra lo lắng, chính là trí tưởng tượng của chính tôi. Tuy vậy, tôi vẫn giữ ý nghĩ cho rằng tòa nhà kia nguy hiểm hơn nhiều,
và nhắc mình phải chú ý đến từng bước đi. Ván sàn ở hầu hết các phòng đều quá yếu, để có thể chịu được bất kỳ trọng lượng nào. Những khối xây, tấm bê tông và gỗ vỡ ở khắp mọi nơi, và không còn nghi ngờ gì nữa, đây là một việc làm thực sự ngu ngốc. Một tầng hầm đen kịt khác, có một đường hầm được bao quanh bởi những đống rác thối rữa, mặc dù khi tôi nhìn vào và đập vào ngọn đuốc trên đầu, một tiếng gầm gừ từ bên trong đã ngăn tôi lại. Điều này nghe có vẻ không ổn. Lúc đó một con chó nhảy ra, gầm gừ, và sủa. Tôi đã may mắn rút lui mà không bị cắn. Bước tiếp theo đối với tôi như mọi khi, là quay lại vài lần nữa, và thực hiện một cuộc điều tra kéo dài kỹ lưỡng hơn. Cho đến khi tôi gặp một chàng trai tên là Jimmy Chang San Nhanh. Cậu ấy đã đi học nhiều năm ngay gần nhà số 81, và có quan điểm hoàn toàn khác về mọi thứ tôi vừa viết. Khi tôi còn đi học, chúng tôi thường đi bộ qua đó hàng ngày. Tất cả chúng ta đều biết những câu chuyện về nơi đó. Tuy nhiên, hầu hết người dân xung quanh, tất cả người dân địa phương sống quanh đây, đều biết rằng một cô gái đã chết ở đó. Tất cả họ đều biết, tất cả chúng ta đều nghĩ rằng ngôi nhà là một nơi rất u ám. Chúng tôi không biết tại sao, chúng tôi chỉ có thể cảm nhận được điều đó. Điều này giải thích tại sao trong 6 giờ tôi ở trong ngôi nhà, mặc dù có một lượng người ổn định ghé qua để xem, và chụp ảnh bằng điện thoại di động, nhưng không một ai mạo hiểm vào trong. Tôi đứng đó, tự hỏi sao ngôi nhà số 81 ở vị trí rất đắc địa giữa quảng trường Thiên An Môn và khu thương mại trung tâm, ngay cạnh ga tàu điện ngầm, mà vẫn hoang tàn thế. Đúng là nó có lệnh bảo quản, và đã thuộc quyền sở hữu của Tổng giáo phận Công giáo La Mã Bắc Kinh, được một thời gian, nhưng thực sự là suốt mấy chục năm dài, vẫn không ai muốn chụp lấy nó. Jimmy tiếp tục nói, cũng cách đây khoảng 20 năm, vào những năm 1990, có một số công nhân biến mất trong nhà. Mọi người đều nói về nó, thầy cô, phụ huynh và học sinh đều bàn tán về chuyện đó và trên khắp các mặt báo. Đó là một câu chuyện có thật. Đến đó thì cậu ấy bắt đầu nói một cách khẩn trương hơn. Bạn biết đấy, bạn nghĩ rằng người Trung Quốc rất mê tín, nhưng có một số điều rất thực tế, mà bạn nên biết. Giống như không bao giờ mang theo bất cứ thứ gì bên mình, hoặc để lại bất cứ thứ gì. Chỉ chụp ảnh thôi, bạn phải cẩn thận với mọi thứ. Tôi biết ở phương Tây người ta thích đến những nơi này, và cố gắng nói chuyện với các linh hồn, nhưng ở Trung Quốc, chúng tôi rất nghiêm túc về những điều này. Jimmy sau đó bắt đầu nói về sự sắp xếp, mà chúng tôi đã thỏa thuận để gặp nhau, và cùng nhau đi điều tra nhà số 81. Trước đây, cậu ấy tỏ ra rất hào hứng với ý tưởng này, vì sau ngần ấy thời gian, sẽ có cơ hội tìm hiểu sâu hơn về những gì đang diễn ra ở đó. Tuy nhiên, giờ đây cậu lại thay đổi quyết định. Mọi người tin rằng họ có hai loại năng lượng trong cơ thể. Một cái được gọi là âm, và cái kia được gọi là dương. Có rất nhiều người tràn đầy năng lượng, như những người trẻ thích ra ngoài và chơi thể thao. Đây là dương, nó giống như mặt trời. Họ hướng ngoại, và có những người có thể ở nhà, giống như một ngày nhiều mây. Đây là những người trầm tính hơn, và họ là âm. Hầu hết mọi người đều có cả hai, nhưng nếu bạn có nhiều năng lượng âm trong mình, thì bạn có thể có cảm giác về những thứ mà chúng ta không thể nhìn thấy. Thử ngẫm mà xem, ở Bắc Kinh, nếu có một bệnh viện, nghĩa địa cũ hoặc một nơi tồi tệ vì chiến tranh khiến nhiều người chết, họ sẽ cố gắng xây dựng một nơi có nhiều năng lượng tốt, rất vui vẻ và nhiều dương, như một trường học, hoặc đại học. Điều này có nghĩa là, họ sẽ tạo ra sự cân bằng giữa âm và dương. Ví dụ có một con đường tôi thường phải đi qua. Hôm qua thì ổn, nên tôi đã đi theo hướng đó. Hôm nay tôi cũng muốn như vậy, nhưng tôi cảm thấy khác, như thể ở đó không an toàn, nên tôi đã đi con đường khác. Theo cách tương tự, tôi cảm thấy điều này khi đi về nhà. Ngoài ra khi tôi tìm kiếm trên mạng về nhà số 81, tôi cảm thấy rất khó chịu, và bắt đầu run rẩy. Sau đó tôi bị đau đầu rất nặng, tôi nghĩ vào lúc này việc đến đó thực sự nguy hiểm. Nếu bạn muốn đi, thì Chúa phù hộ và chúc may mắn, nhưng tôi chỉ có thể đi vào lúc khác. Wow, bạn nghĩ sao về tất cả những gì vừa nghe? Rốt cuộc thì ngôi nhà số 81 có bị ám hay không? Riêng tôi chỉ dám nhìn nó từ xa mà thôi. Đó là câu chuyện của hôm nay. Cảm ơn quý thính giả đã lắng nghe. Kênh sẽ rất biết ơn nếu nhận được lượt đăng ký theo dõi, like và share câu chuyện. Hẹn gặp lại quý thính giả vào 21 giờ mỗi tối. Tạm biệt.